Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi vừa sưu tập được một đầu VHS rất đẹp, đó chính là đầu Mitsubishi HV82HF. Máy này có diện mạo nhìn rất vintage, các nút nhấn vận hành băng được thiết kế vuông vức. Các nút nhấn ở trong cơ ben phụ này cũng được thiết kế rất đẹp. Máy HV82HF này là một phiên bản nâng cao của model HV81HF. Model HV81HF này chỉ có là 2 đầu từ video mà thôi, còn máy 82HF này nó đến 4 đầu từ video. Nó có trang bị thêm 2 máy từ kỹ xảo, giúp cho hình ảnh ở chế độ tua của hình sẽ ít bị sọc hơn. Tất nhiên là máy này sẽ được trang bị âm thanh hi-fi chất lượng cao. Khi mua máy này thì còn cả remote điều khiển zin theo máy. Remote này cũng được thiết kế rất cổ điển. Remote điều khiển từ xa này sẽ có tổng cộng là 29 chức năng. Đối với những máy Mitsubishi cổ như vậy thì khi chúng ta cắm điện vào nó sẽ hiển thị những chữ E. Còn khi bật nguồn lên thì là nó mới hiển thị là số 0 của timer. Khi tôi cho băng vào thì là máy không nuốt băng, cũng chẳng có hiện tượng gì xảy ra cả. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo ra và xem bên trong của máy. Bên trong của máy nhìn còn khá là mới. Còn bên trái đó chính là phần dàn cơ. Phía trên trống từ sẽ có một tấm sắt dùng để chống nhiễu. Máy này có 4 từ video và 2 từ hi-fi. Đây là loại dàn cơ cổ của Mitsubishi và rất ít model sử dụng loại dàn cơ này. Loại dàn cơ này sử dụng cái motor cấp tăng là loại motor DC kéo qua Yekora. Nó có nhiều hạn chế cho nên là loại dàn cơ này nó chỉ được sử dụng trong một khoảng thời gian ngắn thôi. Những máy Mitsubishi model đời sau sử dụng các loại dàn cơ khác tốt hơn. Đây chỉ là phía dưới của dàn cơ. So với dàn cơ của máy HV81HF thì dàn cơ này nó có thêm một cái relay điều khiển một cái phanh cho phần motor cấp tăng này. Nó sẽ phanh lại ở chế độ tạm dừng. Thì tôi kiểm tra thấy dây Cora này có vẻ lỏng cho nên là chúng ta sẽ thay dây khác. Dây Cora này lỏng thì nó sẽ tua băng không được. Motor cấp tăng được điều khiển một cái bánh trớn. Đây chính là bu của hai rìu cuốn băng. Và đây chính là cái bu cho hộp băng này. Hộp băng sẽ ăn khớp với lại cấp tăng thông qua cái XL này. Nằm ở bên phải phía trên này đó chính là mạch xử lý âm thanh. Có một điều tôi rất thích về model này, đó chính là tuy là máy cổ nhưng mà ở phần âm thanh này có sử dụng những cái tụ chuyên vào audio, đó chính là những cái tụ dành cho khối hi-fi. Tuy nhiên chỉ có một vài vị trí quan trọng trên mặt hi-fi mới sử dụng những cái tụ này mà thôi. Còn những cái tụ còn lại vẫn là loại tụ thường. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Do là model đời cổ cho nên là máy sẽ sử dụng biến áp. Cái mạch dưới này đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống và servo. Trên mặt servo có hai IC lái động cơ, đó chính là IC lái motor lock-in, motor cấp tăng. Máy này sử dụng motor cấp tăng DC cho nên là dùng IC driver loại thường.
Đây chính là motor capstan. Thì đối với cái kiểu dàn cơ của Mitsubishi đời cổ này, thì khi chúng ta cho băng vào á, thì motor capstan này sẽ là cái nguồn chuyển động và nó kéo băng vào. Thì trong trường hợp chúng ta thấy là máy lên nguồn bình thường, nhưng khi cho băng vào á là không có hiện tượng gì xảy ra cả, là nguyên nhân là do cái motor nó không xoay nè. Đối với những cái dạng lỗi như vậy thì chúng ta sẽ kiểm tra cái phần khối nguồn cấp cho IC driver ở đây đầu tiên. Bây giờ tôi sẽ cắm điện và chúng ta bật nguồn lên. IC driver cho motor capstan đó chính là TA7267. IC này thường gặp trong những máy Toshiba. Chân nguồn cấp cho nó đó chính là chân số 6 và chân số 7. Thì thông thường hai cái nguồn này nó sẽ là 9V hoặc là 12V. Bây giờ tôi dùng VOM để kiểm tra điện áp nguồn của các chân. Tôi đo thử điện áp chân số 7 nè. Chân số 7 này có khoảng 0,18V thôi. Cái nguồn này bị mất rồi. Đây là điện áp chân số 6 nè. Chân số 6 này thì có khoảng 3,5V thôi. Cũng bất thường. Đáng lẽ hai cái nguồn nó phải rất cao à. Thì tôi đoán có thể là do cái điện áp chân số 7 này nó thấp cho nên nó kéo theo cái chân số 6 này thấp theo. Điện áp nguồn cấp vào chân số 7 nó sẽ đến từ cái mạch nguồn ở đây. Và theo như cái sơ đồ á, thì cái điện áp này nó phải là 9V và nó đến từ IC7808. IC7808 là nó được bắt trên cái tấm tản nhiệt ở đây. Bây giờ tôi sẽ đo cái ngõ ra của nó là chân số 3 nè. Ngõ ra của nó là 0,18 nè. Đây là chân vào chân số 1 nè. Bị chập xuống không luôn. Vậy là cái tín hiệu nguồn này là nó bị mất trước khi đưa vào IC7808. IC7808 là IC dùng để ổn định điện áp ngõ ra 8V. Tuy nhiên cái chân số 2 của nó là cái chân này được nâng lên bởi cái cầu điện trở, cho nên là điện áp ngõ ra có thể tăng lên một chút ha. Ở đây là 9V. Tra tiếp sơ đồ thì cái điện áp và cấp cho ngõ vào của IC7808 nó đến từ chân E của transistor D1273. Đó chính là transistor nằm ở đây. Bây giờ tôi đo điện áp chân C của nó nè, điện áp ngõ vào. Chân C là có 20V nè. Đây chính là điện áp chân B, chân điều khiển nè. Chân B là 0V. Chính vì nó bị mất tín hiệu điều khiển này cho nên rằng chân E của nó cũng không có điện áp ra. Khi mà đo điện áp mở ra tuyệt đối là 0,000V đó, rồi rất có khả năng là cái điện áp đó đã bị chập xuống mát. Bây giờ tôi sẽ rút điện ra và đo điện trở giữa chân B của transistor D1273 với mát. Điện trở của nó chỉ có vài ohm mà thôi, chứng tỏ rằng cái chân B nó bị chập xuống mát rồi. Tra tiếp trên sơ đồ chúng ta thấy rằng cái điện áp của chân B này nó được kích từ IC BX6087. IC này kích qua chân B của transistor thông qua một diode, một điện trở với là một cái tụ. Thì chân B này chập xuống mát thì rất có khả năng là cái tụ này bị rò nè. Cái tụ này rò cho nên là làm tín hiệu chập chân B xuống mát. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo mạch nguồn này ra và kiểm tra thay tụ. Đây chính là phần mạch nguồn. Trên đây sẽ có khối chỉnh lưu, ổn áp. Ngoài ra ở đây có một IC hybrid màu đen nữa, BX6087. Ở đây có 4 diode chỉnh lưu dạng công suất, sử dụng diode hột tiêu. Loại diode hột tiêu rất dễ bị gãy chân cho nên là họ đã thêm vào một cái cover bằng nhựa như vậy để không cho nó rung lắc gãy chân. Và chúng ta thấy rằng tra trên cái sơ đồ của mạch nguồn này thì cái tụ mà chúng ta có nghi vấn là chập thì đây chính là cái tụ này ha. Tụ này là loại 16V 330 mW. Bây giờ chúng ta thử đo cái trở kháng của nó.
Rồi kháng của nó có vài ôm hơi là cái tụ này bị hỏng rồi. Giờ chúng ta sẽ thay nó. Thì tất nhiên là một cái mặt như vậy nó có những cái loại tụ cùng loại, thì khi mà cái tụ bị hỏng thì có khả năng là những cái khác nó hỏng theo, cho nên là tôi sẽ kiểm tra từng cái một, xem những cái còn lại là nó còn tốt hay không. Thực tế tôi kiểm tra hết thì chỉ có một cái đã bị hỏng thôi, chúng ta chỉ cần thay một cái đó là được. Tháo như vậy mới thấy cái đáy tụ này nó bị phồng rồi, nó đo cái trở kháng nó có vài ôm thôi. Chúng ta sẽ thay cái tụ khác vào. Bây giờ chúng ta thử máy. Lúc ban đầu là mất nguồn chính vô, cho nên là cái đèn VU này không sáng. Còn hiện tại thì cái đèn VU đã sáng lên rồi. Bấm nút play. Tiếng hi-fi ra bình thường. Hình của máy này rất đẹp. Và đặc biệt là model HV82HF này cho ra âm thanh hi-fi rất tốt. Tiếng hi-fi sạch và rất là chi tiết. Chúng ta có thể nghe bên trái nè, bên phải, hoặc là nghe hi-fi stereo. Tiếng của máy này rất tuyệt. Hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đồ Mitsubishi HV82HF. Đây là một máy hi-fi chất lượng cao và cũng khá là hiếm. Máy này có diện mạo thiết kế rất đẹp và vintage. Hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa một lỗi ở máy này, đó là lỗi chết nguồn 9V làm cho máy bị tê liệt không đút băng. Chúng ta đã thay một cái tụ và máy chạy hoàn hảo. Cảm ơn các bạn đã xem clip này. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau sửa những đồ video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.